Hello, xin chào tất cả các bác đã có trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Và nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với series review nhưng mà không phải review các sản phẩm trên các sàn thương mại điện tử. Và ngày hôm nay thì mình có một cái sản phẩm đến từ hệ thống là Sakuko Japan Store. Đây là cái hệ thống mà chuyên bán các cái sản phẩm mà cái hàng mà họ tiêu thụ hàng nội địa của Nhật. Nhưng mà hiện nay ở Việt Nam thì cũng khá nhiều các cái store của Sakuko này. Và ngày nay thì mình có một cái sản phẩm đến từ Sakuko và hãy xem nó như thế nào. Đây chính là Sakuko Japan Store, có hotline, website các thứ này. Đó. Và cái sản phẩm mình mua ngày hôm nay thì đó là một cái chiếc chảo anh em. Một cái chiếc chảo. Và giá của nó thì cũng cực kỳ là chát luôn anh em. Đó, đây, có em chảo. Đây, cái chảo mình mua ngày hôm nay mình cũng thực ra mình không biết tên là gì, chỉ biết là cái chảo thôi. Đây, có hóa đơn của Sakuko đây. Cái chảo này mình mua có giá chỉ có 24.000 thôi anh em. Đó. Cái này thì cái mã này nó là chảo Karui Fry Pan, size là 26 inch. Giá của nó là 360.000 anh em, 360.000 này này. Đó. Và mình có một cái mã giảm giá riêng dành cho cái hệ thống. Nói chung là có cái mã giảm giá mua nó mới rẻ đây này. Voucher tận là 300.000. Nên là trừ đi còn có 24.000 thôi. Cái chảo này 360 nhá. Nhưng mà cái mã mà mình mua ấy, cái mã này mã khách hàng nội bộ nên giá nó rẻ chỉ còn 324.000 thôi. Áp mã giảm giá đi 300.000 nữa là 24.000. Chảo này nếu mà các bạn mua ở trên hệ thống của sakukostore.com.vn này thì giá nó sẽ là 360 nha các bạn. Rồi, chảo Karui. Đó. Lên cái chảo này chỉ có 24.000 thôi. Rồi chúng ta cũng review qua một chút về cái em chảo này nhá. Rồi, size là 26 inch này. Cái hàng này hàng của Nhật nên nó toàn là tiếng Nhật thôi. Chảo như là cái chảo này là chảo, nó giống không phải chảo đá anh em ạ. Chảo này rất là nhẹ. Nhưng mà người ta sơn kiểu mặt xà đá nha các bạn. Đây. Xem là cái mã gì. Giá 26 inch này. Cái gì trừ tan tiếng Nhật cũng chả hiểu gì không ạ. Trừ 20% này. Mà đằng sau này, mã của nó là DW562629. Giá tiếng Nhật thôi con ơi. Đây, cái sản phẩm này là của kaigroup.com nhưng mà made in China nhá. Hàng này của Nhật nhưng mà lại sản xuất ở bên Trung Quốc. Đó, thế 12 đây này. Anh em xem kỹ phần cái tem nhập khẩu của nó nhá. Chảo Kai, chảo nhà bếp Karu Frypan 26 inch này. Chất liệu thì là lòng chảo làm bằng hợp kim nhôm, bên trong phủ sơn chống xính fluorocarbon, bên ngoài phủ sơn chịu nhiệt. Đáy chảo thì làm bằng thép không rỉ, cần chảo thì làm bằng hợp kim nhôm, nhựa phenol và lyon. Công dụng, cái chảo tất nhiên công dụng của nó để nấu nướng rồi, mình bỏ qua phần này nhá. Cách hướng dẫn sử dụng này: rửa chảo bằng nước rửa bát khi sử dụng lần đầu tiên và không làm lạnh đột ngột bằng nước lạnh khi chảo còn đang nóng, có thể dẫn đến là chảo bị biến dạng hoặc là có thể bong tách mất phần tắm ở đáy chảo. Và khi sử dụng xong thì dùng nước rửa chén để lau rửa sạch. Cái này mình nghĩ rằng nhiều người sử dụng chảo chắc là họ cũng ít để ý đâu. Rồi một chút thông tin nữa về cái chảo này là không sử dụng miếng cọ bằng sắt đánh bóng và không sử dụng các cái sản phẩm giấm, baking soda, sản phẩm có tính kiềm thì tránh làm nóng chảo. Khi nhiệt độ cao có thể làm bong mất cái lớp fluorocarbon. Đó, tránh sử dụng các cụ kim loại. Thông tin về cái sản phẩm này thì là sản xuất tại Kai Corporation ở Tokyo nha các bạn. Đây này. Rồi, nhưng mà xuất xứ lại từ Trung Quốc. Đó, công ty Kai Việt Nam này ở Đông Anh, và công ty nhập khẩu về đến tay các bạn thì là nhà bán lẻ Sakuko Việt Nam. Đấy. Riêng cái phần nguồn gốc xuất xứ của cái chảo này nó khá là nhàng các bạn. Nhà sản xuất thì ở bên Nhật, còn xuất xứ lại từ Trung Quốc, mà nhập khẩu về Việt Nam thì là công ty Kai Việt Nam, nhưng mà nhà bán lẻ lại là công ty bán lẻ Sakuko. Như vậy nó có đến 4 cái đầu mối để sản xuất ra cái chảo này. Rồi, vui một chút vậy thôi. Bây giờ mình sẽ review chút qua cái này, bỏ cái này nhá. Xem em chảo là thế nào. Mình sẽ review xem cái chất liệu của nó như nào. Đây, mặt chảo thì anh em có thể thấy rằng nó khá là giống các loại chảo bằng đá, nhưng mà thực chất thì cái chảo này bằng nhôm nhé, thì nó rất là nhẹ. Cái tay cầm này cũng bằng nhôm này. Đó, nhôm nhé, nó rất là nhẹ luôn các bạn. Chảo này giống kiểu chảo trong PUBG. Mặt đáy thì các bạn có thể thấy rằng ở đây nó có một cái tấm này. Cái tấm này sẽ phù hợp để chúng ta sử dụng cho các loại bếp từ các bạn. Chảo này dùng được cho bếp từ rất là tốt. Một số loại chảo trên thị trường thì anh em không thể sử dụng được bếp từ nhá.
Với điều kiện nó phải có cái mặt này này, mặt hấp thụ từ này đó. Ở bên ngoài viên chảo thì cũng sơn một cái lớp chống dính, nhưng mà nhìn nó cứ óng nhỉ. Đó, các bạn nhìn thấy không? Nó cứ óng này. Rồi. Trên tay thì mình thấy có một cái tem bằng tiếng không biết là tiếng Nhật hay là tiếng Trung Quốc anh em ạ. Ở đây thì sẽ có một cái lỗ này để giúp bạn có thể treo được. Và bên trong thì cái lỗ này mình thấy là cái ruột này là ruột rỗng như bạn. Ở đây nó có một cái công tắc thì anh em ạ. Mình xem này, nó có một cái công tắc gì đây anh em này. Như vậy nó có một cái lẫy cài anh em ạ. Khá là hay. Rồi bên trong lòng chảo thì như nhà sản xuất mình thấy có ghi đây là sản xuất có được trắng một cái lớp gọi là fluorocarbon. Không biết cái chất này là chất gì, nhưng đại khái nó giống cái chất mà chống dính khi mà chúng ta sử dụng ở các cái chảo chống dính này, và ở trong các cái nồi cơm điện, cái ruột nồi cơm điện người ta cũng sử dụng cái chất này. Khá là đẹp. Ở đây có 3 con ốc này, nhìn nó cũng khá đơn giản anh em ạ. Đấy, không có chi tiết gì đây. Ở dưới này thì nó có một cái này người ta như kiểu nó là tán ấy. Một số loại chảo rẻ tiền thì cái này người ta sẽ bắt ốc. Ở đây có ốc này, giống chảo nhà mình nó cũng vẫn có ốc anh ạ. Đây, cái này là tán này, dưới đây có ốc. Rồi. Bây giờ thì mình sẽ dùng thử nhá. Để thử cái chảo này thì mình sẽ sử dụng một cái chiếc bếp từ Electrolux. Đó. Và ngày hôm nay thì mình sẽ thử và chúng ta sẽ dán thử một quả trứng để xem như nào nhá. Thử xem cái độ chống dính của nó như nào. Ở đây mình có một cái chai dầu dừa coconut để chúng ta thử. Rồi, trước hết là như nhà sản xuất có khuyến cáo là khi các bạn sử dụng lần đầu tiên thì chúng ta sẽ phải sử dụng cái nước rửa bát để tẩy qua cái này. Rồi, lần first time thì lần đầu tiên thì mình sẽ phải sử dụng đến cái là nước rửa bát này. Chúng ta sẽ phải tráng vào một chút thôi nghe. Khá là mịn rồi nhỉ, chảo mới mà. Cái chảo này nó giống kiểu nó làm cái đoạn thiết cũng khá là chảo đá luôn. Rồi, sạch đi để cho nó hết những cái lớp sơn. Ta có thể sử dụng bọt biển để mình vệ sinh nhé. Đấy, ngon đấy các bạn. Mình rửa xong và ngửi mùi nó cũng không bám cái xà phòng gì, mà dù mình lau rất là kỹ rồi. Đây, vẫn còn các hàn nước. Bây giờ chúng ta sẽ thử ra quả trứng này xem như nào nhá, xem cái chất lượng chảo này như thế nào. Rồi, để thử em chảo này thì mình sẽ sử dụng một cái chiếc bếp từ này các bạn. Như vậy thì nó nhận nhá. Còn nếu mà nó kêu tít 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 là nó sẽ không nhận. Nóng rồi các anh em ạ. Nóng rồi. Mình sẽ cho một ít dầu dừa vào. Chúng ta sẽ rán từ quả trứng này xem nào. Mà có khi không cần dầu đúng không ạ? Tôi thử luôn là với cái chảo chống dính này chúng ta thử xem là không dùng dầu. Tôi là cho ít dầu rồi. Để cho nóng chảo lên. Để số 7 nhá. Cho ít cái dầu dừa cho nó thơm thôi. Rất là nóng luôn. Như vậy dùng với bếp từ là ok nha các bạn, đúng như quảng cáo luôn. Thì mình sẽ dán với quả trứng này. Có dán quá không ạ? Mình thử cái độ dính của cái chảo này xem như nào. Mình cho khá là ít dầu dừa đi. Đấy, xem này nào.
Đúng là mặc dù là chảo xịn đấy nhưng mà vẫn phải có tí dầu không ạ. Cái này thì mình thấy nó làm cái lòng chảo này, cái điểm này thì nó lại hơi vồng lên anh ạ. Đây, khi ví dụ như chúng ta ấp trứng này, quả trứng nó sẽ bị rạc ra các bên này này. Xem ra rán của trứng vút vào phết đấy công ơi. Có vẻ hơi cháy vậy. Vỡ hết trứng rồi. Ôi, không cho dầu, cho nó cháy rồi các bạn. Ốp của trứng khó khăn vậy. Vỡ hết rồi. Khó rán quá. 300.000 cái chảo chán vãi rồi, phí cả tiền. Ông xem, tôi tưởng là thế nào chứ, cháy hết rồi. Tắt bếp đi. Cái chỗ này nó làm vồng lên thì lúc mà rán trứng này nó trôi vào đây, chỗ này nó không chín được các bạn. Thế mới đều đi. Đang tôi ốp đế thành kiểu trứng đánh rồi này. Trời ơi, cái này tôi làm clip là nó chính xác luôn, cháy hết rồi này. Tưởng chả không dính, không cho dầu, hóa ra là toang, cháy rồi. Người ta ăn thì cũng ăn được nhưng mà trời ơi, mình bật bếp đây nè. Không bằng cái chảo cũ nhà tôi nữa. Chán thế. 300.000 đấy. Nói chung để cái này thì chắc là vẫn ăn được thôi, nhưng mà nó hơi đấy. Đây là một lưu ý khi mà anh em mua chảo, đặc biệt là chảo để rán trứng hay ốp trứng nhá, cái kinh nghiệm của mình thì nên chọn những cái chảo là mà cái lòng chảo, cái đỉnh này nó hơi thọt xuống, còn cái chảo này nó lại làm hơi vồng lên. Đây khi mình thả quả trứng vào ấy, hoặc là khi rán cái gì ấy, cái này trứng này nó trôi tọt hết cái bên này. Và trong khi nếu mà các bạn sử dụng bếp mà từ nhá, thì cái phần nóng nhất là ở phần điểm này đó. Đấy, như mình ấy vỡ hết rồi. Ăn thử miếng trứng để xem thế nào nhé. Thành quả của cả buổi review ngày hôm nay. Chín rồi các bạn. Được. Ngon. Nhưng mà có một điều mình thấy có lẽ cái chảo này nó có cái nhược điểm như vậy. Còn trứng thì các ông yên tâm, tôi rán rất nhiều trứng rồi, mấy trăm quả rồi. Rồi, như vậy tôi vừa ăn hết quả trứng như này rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử là rửa cái chảo này nhá. Hiện tại thì chảo này nó vẫn đang khá là nóng các bạn. Đây, cho anh em xem này, vết trứng của nó này. Và bây giờ thử rửa xem nào. Mình sẽ thử rửa cái này xem thế nào nhá. Được.
Rồi mình vừa rửa xong các bạn. Đây vẫn còn hơi nước này. Đó. Cảm nhận của mình khi dùng cái chảo này rán trứng thì thật sự là nó không được, nói chung là không được ngon lắm. Tại vì thực ra thì cách rán trứng thì các cái chảo khác là như nhau, nhưng mà cái chảo này mình cái đặc điểm là cái này nó làm nó lại hơi vồng lên, thành ra là mình rán trứng nó không được hài lòng lắm. Với giá là 360.000 một cái chiếc chảo như này thì anh em nghĩ thế nào về cái chiếc chảo này? Có thể để lại phần comment bên dưới video. Rồi trong video ngày hôm nay thì mình đã review thử nghiệm cũng như là trải nghiệm cái chiếc chảo từ hệ thống của Sakuko. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm khác nhé.